Hello chào cả nhà. Hôm nay mình rất vui mời được anh Mạnh để giao lưu với cả nhà. Thì đầu tiên thì anh hãy giới thiệu về bản thân anh và lĩnh vực anh kinh doanh. Chào Hiếu, chào cả nhà. Mình tên là Nguyễn Trọng Mạnh, hiện mình đang kinh doanh về mặt hàng đồng phục cho doanh nghiệp và trường học. Hôm nay rất vui được ngồi đây cùng Hiếu để chia sẻ với các bạn về những cái câu chuyện của mình trong kinh doanh. Phần nào có thể giúp được cho các bạn hiểu thêm và có nhiều kinh nghiệm sau này ra khởi nghiệp. Trong cái quá trình mà kinh doanh đó, đi khởi nghiệp như vậy á, anh hãy chia sẻ một cái câu chuyện vui mà anh cảm thấy hạnh phúc về sản phẩm, về cái dịch vụ của anh hoặc là về khách hàng của anh. Nếu mà nói về vui á, thì cái niềm vui nhất của mình á, là mình may đồng phục như vậy á, thì mình kết nối được với rất là nhiều bạn ở khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc. Các bạn tham gia, các bạn là những cái câu lạc bộ thiện nguyện và các bạn rất là nhiệt tình. Từ những cái mối quan hệ đó thì mình thấy các bạn hàng ngày trên Facebook, trên Zalo của mình, thấy các bạn đi làm những cái công tác xã hội rất là ý nghĩa và các bạn giúp đỡ được cho những người khó khăn, tham gia những cái chương trình tình nguyện để giúp cho các em học sinh đi thi. Và mình hàng ngày như vậy á, các bạn mặc những chiếc áo của mình may và mình cảm thấy rất là vui và hạnh phúc, cảm thấy là cái sản phẩm của mình á, là được giúp cho các bạn đi hoạt động, đi tham gia những cái chương trình như vậy. Và cái niềm vui của mình á, nó cũng được nhân rộng ra khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc. Và từ những cái mối quan hệ như vậy á, thì mình cũng có những cái đóng góp một phần nào đó cái trong công việc của mình á. Thì trong công việc của mình nó cũng có những cái sản phẩm mình có thể tự làm ra được và mình cảm thấy là các bạn đang cần những cái sản phẩm đó, ví dụ như là những cái khẩu trang đi chẳng hạn. Trong những cái mùa dịch như vậy này, chúng ta thì có thể là ở trong nhà chúng ta tránh dịch, nhưng mà đối với các bạn đi thiện nguyện thì các bạn vẫn hoạt động ở ngoài và các bạn rất là cần những cái khẩu trang. Mà trong cái thời gian mà bắt đầu bùng dịch á Hiếu, là thiếu khẩu trang y tế nè. Đó, cho nên là bên anh á, thì lại tự sản xuất được ở trong xưởng luôn. Thì anh cũng bày ra cho các anh chị em trong xưởng, vừa may vừa bán vừa tặng. Những nơi nào mà cần á, mà phục vụ cho các công tác xã hội á, thì anh sẽ tặng. Đó, giống như đợt mà đang dịch á, đang trong cái quá trình mà đang cách ly xã hội á, thì anh cũng có tặng cho khoảng gần 1000 cái khẩu trang cho một cái bạn ở ngoài Bình Thuận. Các bạn đó ở ngoài Bình Thuận thì bạn nó cũng rất là vui và thật tình là bạn này đem cái số đó, bạn đem số mà khẩu trang đó đem ra ngoài xã để các bạn cùng phát cho tất cả các bà con ở trong xã của mình. Thì mình cảm thấy những cái điều đó nó làm cho mình hứng thú công việc hơn, mình cảm thấy yêu quý công việc của mình hơn. Thì đó là một trong những cái niềm vui mà Mạnh đã đúc kết được và đã được trải nghiệm trong cái thời gian mà mình làm đồng phục. Câu chuyện rất là ý nghĩa không các bạn? Đó, các bạn thấy không? Mình kinh doanh đó, mình làm một cái sản phẩm gì ra, nó đều mang một cái sứ mệnh, đều mang một cái ý nghĩa của nó. Và mình thấy nó có mang ý nghĩa đó cho cộng đồng đó, mình cảm thấy trong người mình rất là vui. Và đó cũng là cái động lực của mình để tiếp tục đi Đúng làm. Rồi. Mình không có bỏ cuộc mà mình tiến tới, dù nó có đúng là cái con đường khởi nghiệp nó có khó khăn, nó có gian nan, nó có vất vả, nhưng mà vì những cái ý nghĩa đó nó làm cho mình thôi thúc cái máu khởi nghiệp trong người mình lên. Và mình cứ tiếp tục như thế mà mình làm và trao lại giá trị, vừa cải thiện, vừa giúp ích cho chính bản thân mình, gia đình mình, và mình còn giúp ích được cho xã hội, cho cộng đồng nữa. Thì câu chuyện và anh có thể chia sẻ với mọi người biết về một trong những cái sai lầm hoặc những cái thất bại mà qua đó anh rút kết ra được một cái bài học gì đó. Nếu mà nói sai lầm thì nhiều lắm. Sai lầm thì bao nhiêu năm rồi anh? Mình kinh doanh cũng được chính thức mà mở công ty cũng được khoảng tầm 8 năm nay rồi. Thì sai lầm thì chắc đếm không hết đâu. Nhưng mà mình sẽ kể cho các bạn 1-2 cái sai lầm mà nó dẫn tới cái hậu quả nặng nề mà các bạn nên tránh. Thì cái sai lầm thứ nhất á, là khi mà chúng ta lựa được một sản phẩm á, để chúng ta kinh doanh á, thì chúng ta phải lựa được là chúng ta bán cho ai, đúng không? Ví dụ như chúng ta may một cái áo mà chúng ta không xác định được là bán cho ai thì cái đó thì không biết bán đi đâu á,
Đó là Làm một cái ra sai lầm. không Đúng có rồi, tiêu thụ. làm ra không biết bán đi đâu, đúng không? Đó thì cái thời gian mà lúc đầu mà mình ra kinh doanh á, thì mình bị một cái sai lầm là mình không biết bán cho ai. Đó, mình không biết bán cho ai. Mình may ra một cái áo mà mình đi chào một cái người mà họ không có ý định, và cuộc đời họ sẽ không bao giờ họ mua cái áo đó, thì mình sẽ không bao giờ có cơ hội để mình bán cái áo đó cho họ đâu. Cho nên là cái sai lầm đó là cái sai lầm mà đầu tiên, mà là cái sai lầm lớn nhất luôn khi mà mình ra khởi nghiệp. Mình lựa chọn cái khách hàng tiềm năng sai á, không có đúng á, thì sẽ dẫn tới những cái thiệt hại rất là nặng nề. Là mình đi tìm khách hàng, nhưng mà mình tốn thời gian này, tốn cái chi phí để đi tìm khách hàng, nhưng mà mình lại không bán được sản phẩm. Đó là cái thời gian đầu là mình đi bán hàng là bị như vậy. Và cái thứ hai là khi mà mình đã có khách hàng rồi, mình lại bị một cái sai lầm nữa là mình không xây dựng cái đội ngũ của mình, mà mình lại đi phụ thuộc vào các nhà cung cấp. Đó, và phụ thuộc vào những cái đối tác sản xuất. Đó thì nó làm cho mình bị thụ động khi mà mình thực hiện các cái đơn hàng. Đó, khi mà mình gặp được một khách hàng thì mình lại bị là mình không phục vụ được họ ngay lập tức, thì họ sẽ từ chối mua hàng của mình. Đó thì trước đây á, là khi mà mình nhận được đơn hàng thì mình lại phải đi tìm cái người mà may nè, đó, tìm người thiết kế nè, tìm người in cho mình nè. Đó thì mình sẽ bị thụ động về những cái chuyện đó. Thì sau này á, thì mình xây dựng được cái đội ngũ cho cái công ty mình luôn. Thì mình có in tại chỗ nè, mình có thêu tại chỗ nè. Đó, và mình thiết kế tư vấn cho khách hàng ngay khi mà khách hàng liên hệ để đặt hàng. Thì từ những cái việc đó mình đã khắc phục được hết tất cả những cái lỗi đó. Và bây giờ là khi mà khách hàng liên hệ với mình thì trong khoảng tầm 2 tiếng đến 3 tiếng là mình đã có thể may được một cái mẫu cho khách hàng rồi. Đó, may mẫu cho khách hàng để khách hàng cảm nhận được cái sản phẩm của mình sau khi mình may ra nó sẽ như thế nào. Và đó là một trong những cái mà lỗi mà mình muốn gửi tới các bạn là chúng ta không nên quá phụ thuộc vào nhà cung cấp, và không quá phụ thuộc vào những cái nhà sản xuất, những cái xưởng sản xuất. Đó. Wow, là anh Mạnh đã chia sẻ đến chúng ta là 2 cái bài học. Thứ nhất là các bạn chọn là anh đã chọn sai cái khách hàng mục tiêu trong cái thời gian đầu ra khởi nghiệp, thì anh đã chọn sai khách hàng mục tiêu, dẫn tới cái quá trình đó là mình làm cái sản phẩm mà lại không có khách hàng mua, thì sản phẩm nó vẫn còn đó. Còn cái thứ hai là mình quá phụ thuộc vào cái nhà cung cấp, thì mình dẫn tới cái việc mình không có chủ động được. Và qua 2 câu chuyện đó thì anh Mạnh cũng rút ra được cái bài học, và các bạn nào mà làm chung ngành với anh Mạnh đó thì cứ có thể copy cái bài học đó là làm theo nhé. Đặc biệt là trong cái vấn đề là các bạn chỉ cần order thôi là 2 tiếng sau là có mẫu áo liền giao tới tận nhà. Như vậy là thấy rất là nhanh. Có cái đó là có sự cải tiến, mình thấy chưa có một cái chỗ nào làm hết. Đó là cũng là cái bí quyết thành công của anh Mạnh. Các bạn cứ việc bắt chước làm theo cũng được, anh Mạnh không có lấy tiền bản quyền đâu. Rồi, vậy thì anh có thể chia sẻ là cho tới ngày hôm nay á, cái động lực gì mà khiến anh mỗi ngày thức dậy á, anh vẫn còn nhiệt huyết, anh vẫn có tràn đầy năng lượng để anh tiếp tục anh làm việc miệt mài như vậy? Chia sẻ với Hiếu với mọi người á, là khi mà ra kinh doanh á, thì ai cũng có mục tiêu hết, và cái mục tiêu đó mình luôn luôn mình phải treo ở một cái nơi nào đó mình dễ thấy, bằng một cái tấm hình chẳng hạn, hoặc là một cái bảng kế hoạch chẳng hạn, hoặc là một cái vật gì đó mà khi mà mình ra kinh doanh có ai đó tặng cho mình, để mình nhìn vô nó, mình nhớ được là cái mục tiêu của mình nó nằm ở đó. Và mỗi ngày mình thức dậy mình sẽ thực hiện cái bản kế hoạch để tiến tới cái mục tiêu đó càng ngày càng gần hơn. Thì đó là một trong những cái động lực giúp cho Mạnh mỗi ngày và mình năng nổ, học hỏi và mình tiến tới những cái mục tiêu sau nữa. Và cái mà mình cảm thấy là hay nhất là các bạn hãy lập ra cho mình được một cái bảng kế hoạch phát triển cho bản thân
và cho doanh nghiệp của mình. Rồi. Đó, như vậy thì anh Mạnh chia sẻ là các bạn phải có cái mục tiêu rõ ràng, các bạn hãy lập ra các bạn kế hoạch đó. Thì nó cũng như là cái mỏ neo cho các bạn trong tâm trí vậy đó, là mỗi một ngày chúng ta nhìn thấy nó, chúng ta sẽ có động lực. Và khi mà chúng ta nhìn vào cái mục tiêu, chúng ta có động lực và chúng ta xem xét qua các bản kế hoạch, chúng ta đã làm được từng việc gì đó, thì nó dần dần nó tiến tới cái mục tiêu chúng ta, thì chúng ta thấy nó gần tới mục tiêu rồi, chúng ta rất là vui, rất là hưng phấn. Cảm giác giống như là sắp chạm tới được ước mơ vậy đó. Chạm được là mình thấy rất là vui, và mỗi ngày mình cứ có động lực làm tiếp. Tại mỗi một ngày trôi qua, cái bản kế hoạch của mình nó ngắn đi và sắp hoàn thành hết rồi, mình đánh dấu tích lên, nó hoàn thành hết rồi đó. Thì đó là chia sẻ của anh Mạnh. Và lời cuối anh có chia sẻ hay lời khuyên nào dành cho các bạn trẻ, đặc biệt là các bạn mà bước ra khởi nghiệp không anh? Nếu mà nói về kinh nghiệm của mình á, thì sau một cái quá trình kinh doanh của mình có những cái lời khuyên nho nhỏ cho các bạn như thế này, là khi mà các bạn mới ra kinh doanh á, thì các bạn nên lựa chọn cho mình được một cái sản phẩm, và mình liệt kê ra được những cái điểm mạnh, điểm yếu của bản thân mình về trong cái lĩnh vực đó. Và khi mà mình xác định được mình ở đâu rồi thì mình đi tìm những cái tài liệu, những cái kiến thức đó ở trên mạng, trong sách báo và hoặc là những người thầy của mình, để mình bổ sung vào những cái kiến thức đó, những cái giúp cho mình hoàn thiện hơn mỗi ngày. Cái điều số 2 mà mình muốn gửi đến các bạn là khi các bạn mới ra kinh doanh, các bạn chưa có vốn nhiều, chưa có cơ sở để sản xuất, các bạn nên tập trung vào khâu bán hàng và chăm sóc khách hàng. Nhờ vào những cái việc đó thì chúng ta sẽ nắm giữ được khách hàng ở trong tay, và sau một thời gian chúng ta có đầy đủ kinh nghiệm và vốn để chúng ta có thể mở rộng được ra kinh doanh, thì lúc đó chúng ta sẽ có sẵn khách hàng vốn đó và kinh nghiệm, và những cái đó là những cái rất là cần thiết để chúng ta có thể thành công. Như anh Mạnh chia sẻ thì là chúng ta phải, khi mà bước ra chọn một cái lĩnh vực gì đó hay bắt đầu khởi nghiệp, thì chúng ta phải biết xác định được cái điểm mạnh, điểm yếu của mình, xác định được cái sở thích, cái đam mê của mình, và từ đó bắt đầu cái mình mới đi tìm học hỏi những kiến thức những cái tài liệu, những cái bài viết liên quan tới cái lĩnh vực mình chọn, và mình học hỏi, phát triển bản thân. Rồi theo năm và cái một số 2 mà anh Mạnh muốn chia sẻ là cái khoảng thời gian đầu á, chúng ta là mới ra khởi nghiệp, chúng ta là ít vốn còn non trong ngành nghề, chưa có nhiều kinh nghiệm, chưa có khách hàng gì hết trơn, thì chúng ta nên tập trung vào cái mục bán hàng và chăm sóc khách hàng, để từ đó chúng ta chuyển đổi qua 5 tháng chúng ta sẽ có một lượng khách hàng khách hàng gọi là thân thiết, trung thành với chúng ta. Đúng rồi, đó, khách để hàng chúng ta thân thiết. có nguồn vốn, và khi chúng ta có vốn rồi thì chúng ta mới phát triển mạnh cái sự nghiệp kinh doanh của chúng ta được. Thì qua cái câu chia sẻ của anh Mạnh thì mình cũng chia sẻ với các bạn một bài học. Mình lấy ví dụ trên tay của mình là một cái phong bì, mình đưa cho các bạn, mình kêu các bạn là hãy đi ra đường đổi một cái món đồ gì đó đi. Thì các bạn sẽ cầm cái phong bì này đi đổi cái món gì. Mọi người không biết trong phong bì này giá bao nhiêu, trị giá bao nhiêu và có bao nhiêu tiền, nhưng mà các bạn sẽ không biết đi đổi cái gì đó. Và mình sẽ mở ra cho các bạn xem. Trong cái phong bì này đó thì nó có tờ 1.000, nó có tờ 2.000, nó có tờ 5.000, 10.000, 20.000, hoặc thậm chí là cả 200 đô. Như vậy thì tổng cái phong bì này đó thì nó khoảng độ là 5 triệu. Thì khi các bạn mà không biết cái giá trị bên trong cái phong bì đó, các bạn có thể đem cái phong bì này các bạn đi ra đổi ổ bánh mì. Nếu mà các bạn không có tự tin, đổi bánh mì thì lỗ quá đó, đem ra đổi ổ bánh mì, hoặc là đổi đôi dép vài chục ngàn đó, thì nó là lỗ. Còn nếu như mà các bạn ảo tưởng, các bạn cầm cái phong bì này, các bạn đi đổi cái iPhone 11 hoặc là cái iPhone sắp tới, iPhone 12 đó, thì cái này là bị hoang tưởng đó. Thì cho nên đó, cái bài học rút ra ở đây là cái gì? Các bạn phải biết được cái giá trị của mình nằm ở đâu, mình có vạch xuất phát ở đâu, cái điểm mạnh, điểm yếu của mình, và cái cốt lõi là cái giá trị của mình là bao nhiêu đó, để mình từ đó mình biết được cái năng lực, mình đi học hỏi, mình phát huy, chứ mình đừng có ảo tưởng, hoặc là mình vô định, mình không biết mình là ai hết, mình đi ra đường mình sẽ rất là rụt rè đó, mình sẽ không có mạnh dạn. Ví dụ như các bạn biết trong đây là 5 triệu, các bạn ra mạnh dạn luôn, bán cho tôi 100 ổ bánh mì, nó khác với cái chuyện là bạn không biết trong này bao nhiêu, cô có thể đổi cho em một ổ bánh mì được không đó, nó sẽ khác nhau. Nó sẽ tạo cho khi các bạn biết bên trong các bạn nội lực của các bạn, cái tầm của các bạn tới đâu, thì các bạn sẽ rất là tự tin.
Đúng các rồi. bạn sẽ mạnh dạn hơn, tự tin hơn trong cái lĩnh vực kinh doanh và trong đời sống của bạn, và các bạn sẽ gặt hái được rất là nhiều thành công đó. Và đó là cái câu chuyện mình muốn chia sẻ đến các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào một video tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Chào các bạn.